I've seen you in a movie, I heard you in a song. Now I know that this will never go wrong. Like you already knew me, that's why we get along. Yeah, I know that this will never go. Ooh, it's cinematic in the way we connected. Girl, you're so familiar, I never expected you to be right in my arms. And my favorite part, how you talk in the dark. Oh God, there. Hello mọi người, lại là mình đây. Kỳ trước thì mình có làm một video về ngày cuối cùng đi học ấy, và mình thấy nó khá là vui nên là kỳ này mình đã quyết định làm lại. Kỳ này thì thời khóa biểu của mình khác hẳn kỳ trước luôn, thế nên là tí nữa mình sẽ dẫn mọi người đi học với mình nhé. Nhưng mà có thực thì mới vực được đạo, trước tiên thì mình sẽ ăn sáng đã. Được cái là vì hôm nay mình quay video, thế nên là đồ ăn sáng cũng cầu kỳ hơn hẳn luôn. Chứ bình thường thì mình toàn ăn đại cái gì đấy, xong rồi chạy đến trường, nếu không thì sẽ bị muộn ấy. Không đùa mọi người đâu, thế nhưng đây chắc chắn là bữa sáng dinh dưỡng và tử tế nhất mà mình từng ăn trong năm nay ấy. Nhưng mà chắc là mình cũng chỉ trải nghiệm trong hôm nay thôi, chứ còn bình thường thì không rảnh đâu. Bây giờ ở Calgary thì đã bước sang mùa xuân rồi, thế nên là 8 giờ sáng nó cũng đã nắng đẹp như thế này. Hôm nay thì mình đến bến xe buýt trước giờ, thế nên không phải chạy lên để đón đầu xe như mọi lần. Xong thời tiết lại còn đẹp nữa, nên thấy rất là kiểu hào hứng với thuận lợi luôn. Hôm nay có thể nói là một ngày khá đặc biệt với mình. Đặc biệt như thế nào thì tí nữa mình nói nhé. Nhưng mà bình thường thì mình sẽ không đi cái con đường này đi học, mà mình sẽ rẽ thẳng sang tòa nhà dành cho học sinh của khối ngành kinh doanh kế toán cơ. Nhưng mà hôm nay thì mình lại sang tòa nhà khoa học, bởi vì mình đã quyết định sẽ đi học thử lớp xác suất của mình. Đây là lần đầu tiên mình ngồi học ở trong lớp này luôn ý. Như mọi người thấy thì lớp học vắng tanh luôn. Mà lý do cho cái việc là dù đây là lớp mình đang học, nhưng mà hôm nay là hôm đầu tiên mình đến lớp, là tại vì thầy có ghi âm bài giảng cũng như là live trực tiếp trên Zoom trong tất cả các buổi học ấy. Nên bình thường mình chẳng bao giờ đến lớp cả. Đến xong rồi thì mới phát hiện ra là ở nhà nhìn rõ hơn, chứ hôm nay đến xong rồi ngồi cuối cuối mình chẳng nhìn thấy bảng viết gì luôn. Nhưng mà đúng là ngồi giảng đường lớn dễ mất tập trung hơn mọi người ạ. Nhưng cũng may thì môn này chỉ có 50 phút thôi, chứ không phải là bài giảng hơn 1 tiếng. Nên cũng chẳng mấy chốc mà thầy đã giảng xong và mọi người bắt đầu thu dọn đồ để đi về rồi. Mình học xong lớp xác suất thì là 10 giờ sáng, và bình thường thì mình sẽ ăn sáng vào cái giờ này lúc ở nhà ấy. Nhưng mà hôm nay thì mình có hẹn với nhóm của mình gặp nhau và tổng duyệt trước khi phải thuyết trình cuối khóa, nên mình đến thẳng đó luôn, và chắc là phải học xong thì mới ăn được. Định quay lại cho mọi người xem nữa, nhưng mà buổi sáng trông ai cũng rất là mệt mỏi nên thôi. Hello. Oh my god. Lớp này thì là lớp management, tức là bọn mình sẽ học về những kiến thức đại cương về một công ty, cũng như là cách vận hành và quản lý nó nữa. Mình cũng không biết dịch ra như thế nào, nhưng mà lớp này thì bọn mình có một group project sẽ làm xuyên suốt cả kỳ luôn. Và mỗi nhóm thì sẽ được giao cho một công ty, và bọn mình phải tìm hiểu về công ty này và tiến hành phân tích cũng như là thuyết trình nữa. Và hôm nay là buổi cuối cùng thuyết trình rồi. Sau hôm nay thì mình sẽ xong với cái lớp này và không có bài kiểm tra cuối kỳ hay gì luôn, mà hoàn toàn xong ấy, nên là mình cảm thấy khá là vui. Công ty của nhóm mình cho project kỳ này thì là Coca-Cola. Mà nhiều khi mình cũng không biết là được một công ty mà nó lớn và nó phổ biến thì có phải là một điều tốt không, hay có khi nó lại là một điều tệ hơn, tại vì mọi người sẽ có kỳ vọng cao hơn ý. Can allow Coca-Cola to not only increase its revenue but also its global presence and brand value. Nhưng mà đấy là lúc đầu chúng mình nghĩ thế thôi, chứ còn đâu tất cả các công ty thì đều sẽ có lợi hại riêng và các nhóm đều kiểu bình đẳng ấy.
cái lợi của việc thuyết trình trước đấy là sau khi nhóm mình xong rồi thì có thể ung dung xem các nhóm khác thuyết trình thôi. Sau khi nghe kiểu 10 nhóm thuyết trình xong rồi thầy còn nhận xét các thứ nữa thì hết giờ xong mình thấy kiểu siêu mệt ý. Nhưng mà vì vẫn còn một lớp kế toán nữa thế nên là vẫn phải vác cặp sang học tiếp thôi. Đây là lớp chuyên ngành đầu tiên của mình mà nó khá là nặng về thực hành ý. Thế nên nếu mà không làm bài tập hay là luyện tập nhiều thì sẽ không thể làm được bài. Vì vậy mà trong những phút đầu tiên thì mình cũng rất là tập trung luôn và mình làm bài các thứ đầy đủ. Nhưng mà xong thì hôm nay là ngày cuối rồi ấy mọi người. Nên lúc đấy mình kiểu thôi không biết đâu, bỏ cuộc chơi hơi đầy đây. Một năm rồi. Không là cảm giác cái là chứ em vội thế này ấy. Cái này kiểu chơi gì đã hết. Hôm nay mấy cái này là kiểu 6 ấy mà. Nhờ. Đến tận April 12 mới là thứ 3 tuần sau. Chỉ còn mỗi English nữa thôi. Em không còn lớp nào nữa. Có phải không? Và English. Hôm nay chả. Sau khi ngồi suy ngẫm về việc mà chưa gì đã hết một năm học rồi, kiểu hôm nay là ngày cuối cùng mà mình thực sự đi học đầy đủ các lớp được ấy. Còn sang tuần thì chỉ có đúng một buổi trả bài kiểm tra của lớp xác suất thôi. Thế nên là đối với mình thì hôm nay là ngày cuối cùng mà mình làm sinh viên năm nhất ý. Còn sau hôm nay thì phải chuẩn bị sang năm 2 rồi. Mình kiểu vừa tư duy được đến đây xong thì thấy nó siêu siêu nhanh như mọi người. Mình đang ngồi ngoài trời nên là không biết nghe có rõ không. Nhưng mà sáng nay mình học từ 9 giờ đến bây giờ là 3 rưỡi chiều rồi nên là hơi đói. Chiều nay thì mình hẹn bạn học nhưng mà lúc 4 giờ chiều cơ. Nên là mình nghĩ là mình sẽ ăn trưa, hoặc gọi là ăn chiều đi. Ăn chiều trước xong rồi đến thư viện nhé. Đồ ăn của mình lúc mua thì nó ghi là bento. Thế nhưng mà xét về cái khoản ngoại hình thì mình thấy không giống bento cho lắm. Hộp cơm của mình thì gồm có cơm, thịt bò xào với cả rau củ chiên kiểu tempura ấy. Thế nhưng mà mình chỉ thấy có rau củ chiên ngon thôi, chứ còn cơm với thịt bò thì không ngon lắm. Mà so với giá thì còn hơi đắt nữa ấy. Nên chắc là mình sẽ không ăn lại lần 2 đâu. I can't be crushing on a girl who can't be here for long, so I told myself I should just stay away. But these lyrics keep coming out, I don't think I can stop. Ăn xong thì mình đi thẳng đến thư viện luôn. Và vì hôm nay cả mình lẫn bạn mình đều có việc phải làm ấy, nên mình đã lên hẳn tầng 6 là tầng tự học yên tĩnh ấy. Tại vì thư viện chính của trường mình thì có 6 tầng, trong đó 3 tầng dưới thì sẽ là 3 tầng mà làm việc nhóm, học tập, nói chuyện bình thường. Còn 3 tầng trên cùng thì sẽ là 3 tầng yên tĩnh. Và 3 tầng này thì lúc nào cũng rất là yên lặng luôn ấy. Mình muốn nói gì thì cũng chỉ có thể nói thầm thôi. Sau khi nói thầm với nhau và cập nhật tình hình cuộc sống dạo này thì mình với cả Rishita bắt đầu học. Nhưng mà thực ra là Rishita bắt đầu học trước, tại vì mình quá mệt mỏi với việc đi bộ và mình phải ngồi đợi một tí đã. Tuy mình đến sau và mình bắt đầu học sau, nhưng mà bài của mình ngắn hơn, thế nên là mình xong trước bạn luôn. Cảm giác như kiểu được tăng ca sớm ấy mọi người. Sau mình đang chuẩn bị đi về rồi mọi người ạ, thì mình thấy những cái chỗ ngồi bên cạnh cửa sổ ấy thì nó đang trống. Thế nên mình quyết định ở lại để quay thêm một tí cho mọi người.
dù đi qua nhiều rồi nhưng mà chưa lần nào mình ngồi thử luôn. Tại vì bình thường những cái chỗ này nó hot lắm, có view từ tầng cao nhất của thư viện ra ngoài cơ mà. Thế nhưng chắc cũng do bây giờ 7 giờ tối rồi nên mọi người về bớt đi và mình có thể ngồi thử. Lại một lần nữa phải nhắc đến, thế nhưng bây giờ là 7 giờ tối mọi người, mà trời rất là nắng luôn. Nhưng mà vì mình đi xe buýt nhiều rồi nên mình biết là ngồi bên nào thì nó có nhiều bóng râm hơn như thế này nè. I can't